Xin chào các bậc phụ huynh và các em nhỏ. Hôm nay chúng ta tiếp tục tập đọc bài Cá và Chim trong sách tiếng Việt 1 tập 2. Cá và chim. Cá bơi dưới suối, thấy chim hót trên cây bèn rủ. Này bạn chim ơi, chim có biết bơi, xuống đây mà chơi, thích lắm, thích lắm. Chim trả lời: Ôi, bạn cá ơi, chim không biết bơi, chim có đôi cánh, chim bay trên trời. Cá nói: Không lo chim ơi, cá bơi dưới suối, chim bay trên trời, ta cùng đi chơi, thích lắm, thích lắm. Thế rồi hai bạn cùng đi chơi. Chúng ta cùng đọc lại lần hai nhé. Cá và chim. Cá bơi dưới suối, thấy chim hót trên cây bèn rủ. Này bạn chim ơi, chim có biết bơi, xuống đây mà chơi, thích lắm, thích lắm. Chim trả lời: Ôi bạn cá ơi, chim không biết bơi, chim có đôi cánh, chim bay trên trời. Cá nói: Không lo chim ơi, cá bơi dưới suối, chim bay trên trời, ta cùng đi chơi, thích lắm, thích lắm. Thế rồi hai bạn cùng đi chơi. Chúng ta tiếp tục đọc lại lần thứ ba nào. Cá và chim. Cá bơi dưới suối, thấy chim hót trên cây bèn rủ. Này bạn chim ơi, chim có biết bơi, xuống đây mà chơi, thích lắm, thích lắm. Chim trả lời: Ôi bạn cá ơi, chim không biết bơi, chim có đôi cánh, chim bay trên trời. Cá nói: Không lo chim ơi, cá bơi dưới suối, chim bay trên trời, ta cùng đi chơi, thích lắm, thích lắm. Thế rồi hai bạn cùng đi chơi. Video tập đọc đến đây là hết rồi. Nếu các em thích video này, nhớ bấm like, đừng quên chia sẻ cho các bạn và đón chờ những video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các em.